Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay thì các bạn thấy không? Các bạn thấy không? Vẹt màu đỏ nhà mình vừa cho ăn ngô sống vừa cho ăn ngô chín kìa. Xuống nhất trên đời rồi đấy. Không ai bằng là cho ăn ớt nữa đấy để mà biết nói, không biết có nói năng gì không đây. Nhìn chung đây là một cái loại vẹt mà các bạn phải biết là mình mua về mà mình chưa thấy nó kêu nào hết. Cũng được gần một tháng ở đây mà chưa thấy kêu cái tiếng động gì luôn. Chỉ biết ăn đi qua đi lại thôi. Nhìn chung cũng đẹp, màu sắc sặc sỡ. Mình đang định là mua cho nó một con màu vẹt mỏ đen nữa đi để cho nó đủ cặp luôn. Con này thì nó là con đực, nước non ăn nó ỉa phá kinh khủng. Đấy. Mình đang lại sẽ mua thêm ấy, nhưng mà giờ đi thì không ai chăm. Thành ra là ba mẹ mình là cũng không thích mình mua cho lắm. Đây mình đi qua đây là nó sẽ quay người qua lại. Nó quay người qua lại. Đấy, con vẹt rất là vui. Nếu mà có điều kiện thì mình sẽ mua con để mình nuôi mình chăm. Nhưng hiện tại thì chưa có. Cho nên là cứ chăm tại là có con vẹt người nhìn nó run run nữa không? Thở nó sợ gì đấy. Sang máy bay mà rớt luôn. Bắt sống là ngay. Con này thì không như con em mình nó dạn lắm. Đôi lời mà ít vẹt vẹt mỏ đỏ nuôi và chăm sóc nó. Nếu như các bạn mà đã được như mình rất là khỏe, cứ bắp treo nó ăn, lâu lâu mình mua ớt cho nó ăn để tối nay mình đi uống cà phê mình lấy thạch hướng dương nữa về xem thử nó ăn không. Thử xem thế nào. Rồi sẽ có clip thêm nha các bạn. Và xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.